Theo như em quan sát, Sài Gòn thì càng ngày nó càng nóng, với lại cái đường xá nó càng ngày nó càng ngập. Những lúc nắng nóng như vậy thì cơ thể của em rất là uể oải, hầu như là ai đi đường cũng mệt hết. Right now, the temperature is 31 degrees Celsius, and it's only like 9 a.m. And so by the time it gets to like 1 p.m., it's gonna be 35 degrees Celsius. And with the humidity here, which is like quite crazy, it's gonna feel much hotter than 35. Nói chung là càng ngày nó càng nóng đó chị. La Hiếu is a delivery driver for various apps, and during the most recent heat wave, La Hiếu decided to open a rest stop for drivers. Đó. Em trồng thêm cây hay là để thêm nước uống này kia, nước đá này kia cho anh em uống giải nhiệt. Thì bản thân em thì cũng đi chạy ngoài đường, thì thành ra là nhiều lúc mình đứng mình chờ đơn á, nó rất là nóng. Đó, thành ra là em về thì em cũng nghĩ thôi làm mấy cái võng ra cho anh em ta uống. Đồng thời đó là tụi em cũng khát nước nữa chị. Đó, nắng tới khát nước kinh khủng luôn. Cho nên là tụi em cần những địa điểm như thế này để ngồi nghỉ ngơi, để ăn uống nè, để buổi trưa nè. Đó, những địa điểm như thế này thì rất là ít. Ho Chi Minh City is the economic powerhouse of Vietnam, located in southern part of the country. It's the biggest city with about 10 million residents. According to market research platform Credence Research, the demand for online food delivery in Vietnam was valued at just under $2 billion in 2022. And by 2030, it's expected to grow to $6.5 billion. Thì cái nghề này nó không có đòi hỏi bằng cấp. Thứ nhất là không đòi hỏi bằng cấp, thứ hai là nó không có cần mình giao tiếp tốt hay gì cả, mình chỉ cần giao hàng để biết chạy xe là được rồi. Tại vì nếu mà nói về chạy xe ôm á thì nó tự do, và có thể tiền bạc của mình nó cũng có thể mình kiếm liền, giống như mì ăn liền nhé, mình chạy ngày nào mình có ngày đó. In the first 6 months of 2024, researchers in Vietnam recorded 63 days above 35 degrees Celsius, well above the norm for that time period. Sài Gòn chạy rất là nắng, nội mà gió thổi thôi, cái hơi gió vào người thôi nó cũng nóng luôn. Vừa rồi chú cũng bị sốc nhiệt, cảm là bệnh nằm ở nhà mấy ngày, đi không nổi, leo cầu thang không nổi luôn, là coi như về kiểu như dạng mình sốc nhiệt ở ngoài về. Đa phần tài xế công nghệ bọn em ra đường là bịt kín hết mức có thể, là khăn bao tay rồi quần áo đều kín hết, và mang theo thật là nhiều nước.
heavy bursts of rain, which means that like 100 milliliters of rain per hour, only happen like once every 5 years. But last year, in 2023, it was nearly a daily occurrence in June and July in Ho Chi Minh City. Vấn đề mà mưa ngập đó là dễ bị xe dễ chết máy nhất. Còn ví dụ như mình dừng lại mưa mà vài tiếng mà mình tắt app rồi mình không có khách tắt app vài tiếng đó thì cái ngày đó mình thu nhập không có. These are some of the nearly impossible decisions that drivers have to make like every day, especially during hazardous weather conditions. Do you try to power through and like make today's target? And bear in mind that if they get sick from heat or if their bike breaks, for many of the drivers, they don't get compensation from their employer. Hiện nay ở Việt Nam thì cái mối quan hệ giữa tài xế công nghệ và công ty nền tảng chưa được coi là quan hệ lao động, tức là chưa được luật lao động điều chỉnh. Cho nên là tài xế không có được hưởng những cái chế độ an sinh xã hội do luật lao động quy định như là bảo hiểm xã hội, bảo hiểm tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp. Chúng tôi không được định danh là người lao động, cho nên là những cái quyền lợi mà người lao động bình thường họ có, ví dụ như là bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội, những cái phúc lợi theo luật lao động thì chúng tôi không có. So gig drivers in Vietnam are currently unable to form unions because they are not recognized as workers that can be protected by the labor law. Tuy nhiên là theo pháp luật Việt Nam á, thì họ có thể tham gia cái hội nghề nghiệp của họ. Nghiệp đoàn á, thì nó không giống như công đoàn ở chỗ là nghiệp đoàn nó là cái tổ chức mà người lao động họ tự tham gia để tự bảo vệ lẫn nhau thôi. Khác với công đoàn ở chỗ là công đoàn á, thì họ có tiếng nói với giới chủ. We visited one of the first platform worker associations in Vietnam. 2 months ago, they opened their first rest stop in the city. Khi đến đây thì ở đây có nước trà đá miễn phí, lúc nào cũng có. Anh em có thể đến ngồi nghỉ mệt, giải khát, không tốn phí, và sạc điện thoại hoặc là trao đổi với nhau về những cái kinh nghiệm vận hành. And they get their bikes repaired because when it comes to the rainy season, the bikes are very prone to breaking, and repair costs can be very expensive. Chúng tôi đang tìm cách để mà nhân rộng cái mô hình này ra và cố gắng làm sao để mà nó càng nhiều càng tốt. Đó là cái mong muốn. Nếu chúng ta không có cái sự điều chỉnh như vậy, với cái sự ra đời của nhiều công ty nền tảng hiện nay, với cái sự tự do cạnh tranh như vậy thì cái tài xế là cái người sẽ bị thiệt thòi nhiều nhất. Thì em chuyển sang buổi chiều 4-5 giờ chiều em chạy đến tối 11-12 giờ. Cái bữa nào mà đắt thì em chạy tới 1-2 giờ. Còn ban đêm thì nó tự do hơn, cái là nó không có nắng nóng. Mình chạy thì nó thoải mái. Cái tâm lý của mình lúc nào nó cũng thoải mái hơn ban ngày. Thực tế nắng nóng thì nóng mà vẫn phải chạy để mà kiếm cái đồng lương. Đó thì bây giờ thì bối cảnh bây giờ đi tìm việc nó cũng khó. Thì cũng mong sau này thì tương lai cũng có cơ hội thì cũng phải đổi nghề chứ thực sự cái này nó hao mòn sức khỏe lắm.